Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Zatan Gaming của mình nhá. Thì hôm nay mình sẽ làm video test con thú cưỡi mới ra mắt anh em ạ. Đấy, một con thú cưỡi ở bên trong cái event phụ, event đập trứng nhá anh em nhá. Thì đây, trong cái event đập trứng này thì anh em có thể lấy cái con thú cưỡi này ở tầm tầng thứ 50. Đấy, dây đen hiện tại thì đang ở tầng 52 rồi. Đấy, mới đập qua thừa qua một chút thôi. Đấy. Và anh em có thể thấy là đập trứng này thì nó ít liên quan đến hên xui hơn. Thường thì anh em đập đến tầng 50 sẽ mất tầm 13 đến 15k kim cương trắng. Đấy. Còn gọi là bình thường các cái event mà kiểu đập tầng 1, tầng 2, tầng 3, tầng 4, tầng 5 ấy thì nó ít tài nguyên hơn, với cả nó hơi bị hên xui quá anh em ơi. Nhiều khi là mất tận hai mấy k kim cương cơ. Nhưng mà cái event này thì cảm giác là nó kiểu nó chốt sổ luôn đấy anh em ạ. Đấy. Ok. Thì đây để xem con cá này thì đây anh em nhá. Đây là một con cá nói chung là tăng chỉ số gọi là đép toàn trận này. Đây là lồng đèn cá này anh em này. Đấy. Sau khi bắt đầu chiến đấu tăng 10% giảm sát thương và 15% thời gian hiệu quả của kỹ năng chủ động. Đấy. Khi HP lần đầu dưới 75% sẽ tăng thêm 2% giảm sát thương và 3% thời gian hiệu quả của kỹ năng chủ động. Đấy. Khi HP lần đầu dưới 50% tăng thêm 2% giảm sát thương và 3% thời gian hiệu quả của kỹ năng chủ động. Hiệu quả nói trên có thể cộng dồn và duy trì đến khi kết thúc trận đấu. Thì cái này thì anh em cứ hiểu đơn giản là tăng 14% giảm sát thương. Đấy, và 21% gọi là thời gian hiệu quả của kỹ năng chủ động. Thì anh em có thể test như thế nào cho dễ nhất. Thì đây mình có thể test như này để cho anh em dễ hình dung nhé. Đây đi, ví dụ thì đang không dùng cái con cá đấy nhá, thì anh em có thể gọi là sử dụng như thế này. Mình sẽ đeo một cái kỹ năng có thời gian tồn tại lâu nhất vào. Đây. Test con phân thân này là anh em hiểu vấn đề của nó ngay. Đấy nhá, ví dụ bình thường anh em dùng xe đúng không? Bình thường anh em dùng xe đi, ví dụ tầm 5 giây mình sẽ bấm con phân thân này ra nhá. Đấy. Ok, thì sẽ tầm còn 4-5 giây thì là con phân thân này nó sẽ mất thôi, 45 hoặc 44 gì đấy, do cái nhịp bấm của mình thôi. Đó, 45 giây thì con phân thân đã mất rồi nhá anh em nhá. Đấy, bây giờ thì mình sẽ sử dụng cái con này. Đó. Ok, đợi về 5 năm để mình bấm kỹ năng phân thân thì là xem là nó sẽ duy trì thêm chết rồi. Về 50 thì bấm nhá. Đây. Đấy. Thì nó sẽ tầm duy trì được thêm mười mấy phần trăm đấy. Thì nó sẽ tầm 39 hoặc là 38 thì nó mất này, 39 chưa mất này, 38 mới mất nhá anh em nhá. Đấy. Thì nó thời gian gọi là duy trì hiệu quả của kỹ năng nó là như thế. Bất cứ cái kỹ năng nào mà nó có hiệu ứng duy trì ấy thì nó đều như thế hết cả anh em ạ. Đây ví dụ như cái kỹ năng rơi này. Kỹ năng rơi này thì nó tầm 5 giây thì nó kéo dài thêm gọi là gần 1 giây nữa. Thì nói chung là nhìn cũng hơi khó. Thì để vào trong trận test cho anh em xem này. Đây. Đấy nhá, còn tầm 5 giây mình bấm nhá. Rồi. Đấy, sẽ tầm 49 thì nó mất. Đấy, ok chưa? Nói chung là cái thời gian càng ngắn thì nó thời gian duy trì nó tăng thêm không được nhiều. Đấy, như cái con phân thân này anh em nhìn rõ nhất thì nó sẽ cộng thẳng gọi là thêm tầm 2 giây vào thì anh em nhìn thấy thời gian nó chênh lệch nó dễ hơn. Đấy, nó chỉ là cái thời gian duy trì hiệu quả của kỹ năng thôi. Đấy, phân thân của anh em sẽ từ 10 giây lên 12 giây. Mấy các kỹ năng này để mình xem thử xét nhé. Nhưng mà xét thì nó cũng chỉ tăng gọi là không phẩy mấy giây thì nó cũng không ghi rõ là có tăng cho xét không. Đấy. Rồi để mình bấm thử nhá. Để xem mà liệu nó có, nhưng mà nó chỉ có không phẩy mấy giây thì cũng hơi khó nhìn anh em ạ. Đấy, nói chung là cũng hơi khó nhìn ấy. Kiểu tầm từ 3 giây lên tầm 3,4 giây thì nó vẫn là quá ngắn để anh em có thể còn xem anh em ạ. Đấy, nhưng mà anh em nhìn vào con phân thân này anh em biết là nó có gọi là duy trì hiệu quả thêm tầm đấy gần 20% nhé. Bởi vì cái mốc máu của mình khi test là nó không xuống được 50% nên là nó chưa mắc số được anh em ạ. Đấy, mắc số là sẽ tầm 21%. Ok, bây giờ mình sẽ thay lại kỹ năng để khi test là xem trong PK thì nó sẽ như thế nào đây. Đấy.
Đầu tiên thì là tạm thời chắc là phải bỏ cả súng đi ấy. Mình sẽ cầm một cái gì khác đi. Cầm một cái vòng ma đi nhá. Đấy. Chứ cho súng vào nhiều khi bắn đam nó ảo quá, nó khó nhìn đấy nha bạn. Đây, dùng một cái bộ như thế kia trước. Đấy. Đợt này thì lại tiếp tục test với Pikachu, bởi vì em cai lại quên đánh danh tiếp thì vẫn đang trôi ở dưới Bách Nguyên. Toàn quên đánh danh thôi. Đấy. Hôm nay thì sẽ test với Pikachu nhá. Đấy, đang cầm vòng ma thời không đúng không? Và bây giờ thì sẽ test xem với cái xe so với cái xe 5 sao cũ trước. Đấy. So lên nó hơi chênh lệch nhưng mà cứ test trước nhá anh em nhá. Ok nha em ơi. Thì trận đầu thì hai bên đều còn tầm 10% máu và không thấy ai gọi là chết cả, bởi vì dây đen thì cầm thần khí gọi là vòng ma thời không anh em ạ. Ok, thay con cá này vào test luôn. Đấy, xem mà chết cái là thấy ngay nha bạn. Con cá này thì nó chỉ tăng giảm sát thương thôi và kéo dài gọi là kỹ năng chủ động thì mình nghĩ là nó cũng không phải là một con thú cưỡi quá là VIP. Đấy. Nó phải cần thêm những cái dòng ví dụ như tăng hồi chiêu, tăng hồi phục này kia nữa thì nó mới thật sự là một con thú cưỡi nó mới đỉnh cao được. Đấy. Còn bây giờ thì để xem là cái lượng, xem cái lượng thủ có hơn không nhá. Đấy, lượng thủ và lượng công gì ấy có thay đổi gì không, xem có bị trận này xem có bị bật thần khí không. Trận trước thì cũng không ai bị gọi là ấy cả. Ok, trận này thì dây đen đã bị bắn bật thần khí luôn rồi. Ok nha anh em nhá. Đấy, anh em có thể thấy là chết luôn. Đấy, tầm còn 20 giây đã chết rồi. Bởi vì là một cái xe nó chỉ tăng mỗi gọi là 14% giảm sát thương, không phải là quá cao. Lại còn duy trì có thêm được có 20% nữa anh em ạ. Đấy, 20% nữa thì ví dụ đi, tính nếu mà nó duy trì xét được thêm 20% đi thì là tầm từ 3 giây đến 3,6 giây. Đấy. 3,6 giây. Nhưng mà lại cũng bị cái gọi là cái dòng cấm vượt tốc độ của kẻ địch họ giảm đi rồi anh em nhé. Đấy. Ok, đấy, vẫn chết khá là sớm. Đấy, cái dòng của con thú cưỡi này thì tất nhiên là sẽ bị ngay cái dòng này nó khắc chế rồi anh em ơi. Đấy, sau khi bắt đầu chiến đấu này khiến thời gian hiệu ứng kỹ năng chủ động của tất cả kẻ địch giảm 19%. Đấy, một cái dòng pet này nó cân bằng luôn lại với cái con xe kia rồi. Thì nói chung là quá cùi nhá, mình thấy là thuộc dạng cùi luôn đấy. Bởi vì nó lại cộng có mỗi 10% đép nữa, nó lại không phải là một con thú cưỡi nó quá đáng lấy. Đấy. Nên là anh em nào mà gọi là không chắc lắm thì có thể bỏ qua cái event này cũng được. Đấy. Ok, bây giờ mình thử một cái con thú cưỡi khác đi. Thay vì một cái con thú cưỡi xe 5 sao để so với nó thì nó hơi chênh lệch. Mình thử một con khác mà nó cũng nửa thủ nửa đam xíu đi nhỉ. Ok, so thẳng với một cái free như trống nhá. Đây, sử dụng cái trống 5 sao này. Đấy, so lại cho anh em xem này. Ok, đấy anh em đã thấy khác chưa? Trống 5 sao, tuy là nó gọi là không cải thiện cái mức thủ của anh em, bởi vì cái trống thì nó chỉ tăng tốc độ đánh này, tấn công này và tăng hồi chiêu thôi, nó không thêm cái mức thủ. Đấy, nhưng mà vẫn sống lâu hơn này. Đấy, và có mấy cái nhịp còn bắn gần chết Pikachu luôn. Đấy, anh em thấy chưa?
Nghĩa là nói chung là đây là một con thú cưỡi gọi là cùi. Đấy, so với một con thú cưỡi kia thì mình sẽ thử gọi là so sánh với một cái cũng gọi là phế phế đi. Ví dụ so sánh với một trong ba cái 7 màu này đi, xem cái nào phế hơn nhá. Đây, thử sử dụng cái con xe 4 bánh này đi. Đấy, chả để làm gì, nói chung là để xem cái nào phế hơn thôi anh em ơi. Đấy. Con cá chép này thì anh em thấy là toàn chết ở tầm giây thứ 20 đến 30. Đấy. Và lượng đam thì gần như là không có luôn. Pikachu thì mấy trận đấy toàn máu trên tầm 30%. Đấy. Để xem là so với một số cái con xe mà đã có mang tiếng là phế từ trước đến nay rồi, thì để xem là cái nào phế hơn. Ok, con 4 bánh này nó còn phế hơn anh em ạ. Má, 48 giây đã đi rồi. Đây nhá, thử với một con phế khác đi. Thánh Quang Ma Long này. Đấy, hôm nay so gọi là con nào phế hơn. Bây giờ so với mấy con xe khác thì trông nó chênh lệch quá. Ok nha em ạ. Đấy. Vẫn hai cái con xe 7 màu, nói chung là vẫn đang đứng đầu trong những cái top phế rồi anh em ạ. Đấy. Còn con này nữa thì chắc thôi nhá anh em nhá. Khỏi phải test làm gì, chắc là cũng là một trong những cái con gọi là đứng đầu trong cái bọn phế rồi. Ok nha mày. Đấy thì tổng kết lại thì con cá này nói chung là hơi cùi. Nó cũng không quá là nổi bật so với những con thú cưỡi tầm trung lắm. Đấy, nó chỉ gọi là có chút tác dụng thôi. Đấy, 14% giảm sát thương và 20% duy trì hiệu quả kỹ năng. Thì nó cũng chỉ là như thế thôi. Nó phải thêm ít nhất là tầm 1-2 dòng nữa thì thật sự nó mới ngon được. Đấy, chứ còn mỗi 2 dòng này thì mình nghĩ là nó cũng hơi chưa đủ, gọi là chưa đủ căng lắm anh em ạ. Đấy, anh em nào thích sưu tầm thì có thể lấy nhá anh em nhá. Ok, thì video của mình đến đây là kết thúc nhá anh em nhá. Anh em thấy hay như để lại cho mình một like, một subscribe nhé. Cảm ơn anh em đã xem.